Chào mừng quý nhà đầu tư đang quay trở lại với chương trình Mastock Live, chương trình do công ty cổ phần chứng khoán Mirasset Việt Nam thực hiện. Và hôm nay Phan Trắng rất vinh dự khi được đồng hành cùng với quý nhà đầu tư trong phiên giao dịch sáng thứ hai, ngày 5 tháng 1 năm 2026. Và để mở đầu chương trình thì mời quý nhà đầu tư cùng theo dõi video điểm tin thị trường tuần qua. Với chủ đề nhìn lại những điểm nhấn trong thị trường chứng khoán Việt Nam 2025 thì hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau lắng nghe và trao đổi với chuyên gia chị Trần Thị Ngọc Hòa, là chuyên viên phân tích cấp cao của công ty cổ phần chứng khoán Mirasset Việt Nam. Dạ, xin chào chị Hòa. Xin chào Trắng, xin chào quý nhà đầu tư. Vâng, thị trường chứng khoán Việt Nam đã đóng cửa với mức 1.784 điểm và đây là mức tăng hơn 40% so với cùng kỳ năm ngoái, và thanh khoản cũng đã đạt gần 24.000 tỷ đồng, cũng tăng hơn 40% so với cùng kỳ. Thì thị trường chứng khoán Việt Nam 2025 đã có rất là nhiều biến động cũng như là những sự kiện trọng yếu xảy ra trong 2025, có thể được xem như là một giai đoạn vô tiền khoáng hậu của thị trường tài chính. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau lắng nghe chị Hòa điểm tin lại một số điểm nổi bật của thị trường chứng khoán Việt Nam trong 2025. Dạ, xin mời chị Hòa. Xin cảm ơn câu hỏi của Trắng. Thì phòng phân tích cũng có tổng hợp những cái sự kiện quan trọng trong năm 2025. Và đây không chỉ là chúng ta nhìn lại về trong quá khứ cũng như là trong 2025, mà còn là những cái sự kiện này còn là những cái tiền đề quan trọng cho giai đoạn tiếp theo của thị trường chứng khoán Việt Nam. Thì hòa nhóm các cái sự kiện này thành 10 nhóm cái sự kiện chính. Sự kiện đầu tiên thì là ngay từ đầu năm 2025 thì chính phủ đã đặt mục tiêu tăng trưởng GDP là 8% trong năm 2025. Với bộ tứ trụ cột là 4 cái nghị quyết quan trọng tạo nền tảng tăng trưởng cho thời gian sắp tới. Đó là nghị quyết 57 về khoa học công nghệ, chuyển đổi mới sáng tạo và chuyển đổi số, và nghị quyết 59 về hội nhập quốc tế, và thứ ba là nghị quyết 66 về xây dựng và thi hành pháp luật, cũng như là nghị quyết 68 về phát triển kinh tế tư nhân. Thì 4 cái nghị quyết này, đây là những cái nghị quyết rất là quan trọng để tạo tiền đề cho hướng tới cái mục tiêu tăng trưởng kinh tế 2 chữ số trong năm 2026, cũng như là trong giai đoạn 5 năm tiếp theo 2026-2030. Thì với những cái thông tin tích cực ngay từ đầu năm, thì thị trường chứng khoán Việt Nam cũng có những nhịp tăng nhất định trong 3 tháng đầu năm. Tuy nhiên thì vào đầu tháng 4 thì thị trường chứng khoán đối mặt với một cái thông tin, đó là Mỹ công bố thuế đối ứng với tất cả các nước vào ngày 2 tháng 4 năm 2025. Trong đó thì Mỹ công bố mức thuế đối ứng đối với Việt Nam là 46%. Thì như chúng ta biết rằng là Việt Nam là một trong những nước có nền kinh tế có độ mở lớn, và chúng ta phụ thuộc khá là nhiều vào xuất khẩu cũng như là các doanh nghiệp FDI. Cho nên là cái sự kiện, và Mỹ cũng là một trong những cái thị trường quan trọng của nước ta, cho nên là cái sự kiện này nó có tác động khá là lớn với thị trường. Thì sau khi mà cái sự kiện này được công bố thì VN-Index đã giảm sàn hàng loạt. Chúng ta thấy cái đoạn mà VN-Index nó giảm vào đầu tháng 4 thì tuy nhiên là chỉ sau một tuần sau đó, Mỹ công bố hoãn thuế đối ứng 90 ngày thì đã giúp cho thị trường hồi phục trở lại. Thì nhìn vào sơ đồ thì để cho quý nhà đầu tư tiện theo dõi, thì Hòa highlight những cái dòng chữ màu cam, đó là những cái sự kiện liên quan tới thuế đối ứng. Thì chúng ta thấy rằng là về sau khi mà tâm lý thị trường cũng bớt lo ngại hơn về cái mức thuế đối ứng này khi mà chiến tranh hạ nhiệt, khi mà chiến tranh thương mại có dấu hiệu dừng hạ nhiệt. Và sự kiện thứ ba mà Hồng muốn nhắc đến, đó là việc nâng hạng thị trường chứng khoán Việt Nam. Vào ngày 8 tháng 10 thì FTSE Russell đã chính thức thông báo là nâng hạng thị trường chứng khoán Việt Nam từ cận biên lên thị trường mới nổi thứ cấp, và có lộ trình 1 năm, với cái ngày hiệu lực chính thức là dự kiến là ngày 21 tháng 9 năm nay, năm 2026. Và việc nâng hạng thị trường chứng khoán Việt Nam của FTSE đã mở ra một cái cơ hội và một cái chu kỳ mới để thu hút dòng vốn nước ngoài, cũng như là tái định giá của thị trường chứng khoán Việt Nam. Và Hà cho rằng là đây cũng là cái bước đệm đầu tiên trong cái lộ trình phát triển thị trường chứng khoán Việt Nam trong giai đoạn 2026-2030. Với những cái nỗ lực và những cái giải pháp của nâng hạng thị trường Việt Nam lên thị trường mới nổi của MSCI vào năm 2030 được thể hiện qua cái quyết định 2014 được phê duyệt về đề án nâng hạng thị trường Việt Nam. Và chúng ta thấy rằng là với cái mục tiêu tăng trưởng kinh tế đầy tham vọng trong giai đoạn 5 năm sắp tới, thì nguồn vốn đóng một vai trò rất là quan trọng. Thì một trong những cái sự kiện trên cái thị trường tài chính khá là quan trọng trong năm 2025, đó là việc thành lập Trung tâm Tài chính Quốc tế.
thì chúng ta thấy rằng là Trung tâm Tài chính Quốc tế tại thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức vận hành vào ngày 21 tháng 12 vừa qua. Và đây là một cái chuyện dựa vào cái nghị định là 222 của Quốc hội cũng như là 8 cái nghị định của Chính phủ, từ nghị định 323 đến nghị định 330, thì Việt Nam chính thức thành lập 2 trung tâm tài chính quốc tế, đó là tại Việt Nam, đó là tại thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng. Thì đây là cái chìa khóa để có thể huy động nguồn vốn khổng lồ cho giai đoạn sắp tới. Và một trong những cái sự kiện cũng khá là quan trọng trong năm 2025 đó là việc đẩy mạnh đầu tư công. Thì chúng ta thấy rằng là Việt Nam tập trung đẩy mạnh giải ngân đầu tư công trong năm 2025 cũng như là trong giai đoạn 5 năm tiếp theo. Thì có thể nói là năm 2025 chính là cái năm khởi điểm cho một cái chu kỳ hạ tầng mới ở Việt Nam, nơi mà cái nguồn vốn tư nhân đóng một vai trò khá là quan trọng. Và trong giai đoạn tiếp theo thì với cái mục tiêu vốn đầu tư công là 8.500.000 tỷ đồng, tăng khoảng 166% so với giai đoạn 5 năm trước đó 2021-2025, thì đầu tư công đóng một vai trò khá là quan trọng trong tăng trưởng kinh tế trong giai đoạn tiếp theo. Cùng với cái động lực đầu tư công thì động lực về tiêu dùng này cũng như là những cái chính sách tháo gỡ khó khăn cho bất động sản cũng là hai cái sự kiện và những cái chính sách khá là quan trọng trong năm 2025. Về chính sách hỗ trợ tiêu dùng thì chúng ta có về cái chính sách về cái luật thuế thu nhập cá nhân sửa đổi được chính thức thông qua vào ngày 10 tháng 12, cũng như là cái việc gia hạn thuế thu nhập thuế giá trị gia tăng vào ngày 17 tháng 6 và gia hạn đến năm 2026, thì kỳ vọng là sẽ tiếp tục hỗ trợ cho tiêu dùng trong giai đoạn tiếp theo. Và những cái chính sách tháo gỡ bất động sản, các cái dự án bất động sản như là cái nghị quyết 254 về việc quy định một số cái cơ chế chính sách để tháo gỡ những cái khó khăn cho cái việc thi hành luật đất đai trong việc tính tiền sử dụng đất cũng như là tiền thuê đất. Và sự kiện thứ 8 mà Hà muốn nhắc đến trong năm 2025 đó là những cái diễn biến về lãi suất đáng chú ý. Đó là vào ngày 16 tháng 12 thì 4 ngân hàng thương mại quốc doanh đã đồng loạt tăng mạnh lãi suất tiết kiệm ở tất cả các kỳ hạn. Còn sự kiện thứ 9 đó là về các chính sách lãi suất của Fed. Thì chúng ta thấy rằng là trong năm 2025 thì Fed đã cắt lãi suất 3 lần và đưa mức lãi suất chính sách về mức 3.5 đến 3.75%. Thì sau 3 lần hạ lãi suất trong năm 2025 thì Fed dự kiến sẽ tiếp tục nới lỏng tiền tệ vào năm 2026. Điều này sẽ tạo ra một cái tiền đề, một cái sự thuận lợi trong cái việc điều hành chính sách tiền tệ của Việt Nam và mở rộng dư địa để chúng ta có thể duy trì lãi suất ổn định để hỗ trợ phát triển kinh tế trong thời gian sắp tới. Và sự kiện cuối cùng là vào cái phiên mà trước cái tuần nghỉ lễ vào ngày 25 tháng 12 thì tập đoàn Vingroup đã cho biết là xin rút đăng ký đầu tư vào dự án đường cao tốc Bắc Nam. Thì cái sự kiện này nó đã khiến cho thị trường bán mạnh nhóm cổ phiếu này. Thì chúng ta biết rằng là sau đó thì thị trường đã chứng kiến 4 phiên hồi phục liên tiếp vào cuối năm, cho thấy rằng là tâm lý thị trường nhà đầu tư đã dần ổn định hơn sau những cái tin tức mà liên quan tới tập đoàn Vingroup trong cái tuần trước đó. Thì đó là tóm tắt những 10 cái sự kiện quan trọng của thị trường chứng khoán mà quý nhà đầu tư cần lưu ý. Vâng, cảm ơn chị Hòa về những chia sẻ rất là chi tiết về những sự kiện trọng yếu của thị trường chứng khoán trong 2025. Thì chúng ta thấy rằng 2025 có quá nhiều sự kiện và chị Hòa chỉ mới tóm tắt chỉ 10 sự kiện thôi mà chúng ta đã thấy rằng một năm vô cùng biến động. Và để chuẩn bị cho bước vào năm đầu tư 2026 thì Trắng tin rằng là quý nhà đầu tư cần phải lưu ý một cái dòng sự kiện rất là quan trọng. Đấy chính là những chính sách điều hành của chính phủ cũng như là quan điểm của chính phủ trong thời gian tới, có thể về chính sách tài khóa cũng hoặc là có thể về chính sách tiền tệ. Nhưng mà gần nhất là trong kỳ nghỉ lễ thì chúng ta có một thông tin rất là hay là tăng trưởng tín dụng trong 2025 có thể dự phóng khoảng 18% so với cùng kỳ, và đây có thể nói là một con số rất là lớn. Và trong đó thì Hội đồng tư vấn tiền tệ quốc gia cũng đã có một cái khuyến cáo là không nên mở rộng chính sách tiền tệ trong 2026. Thì không biết rằng là chị Hòa sẽ có đánh giá như thế nào về cái sự kiện này cũng như là nó sẽ có tác động như thế nào đối với thị trường chứng khoán Việt Nam hả chị? Đúng là như Trắng có đề cập là tính đến ngày 24 tháng 12 thì cái tăng trưởng tín dụng của Việt Nam đạt là 17,87% so với cuối năm 2024, cũng như là tăng trưởng tương đương với mức tăng trưởng là 19,41% so với cùng kỳ, và đây là con số cao hơn nhiều so với cái mục tiêu ban đầu mà đặt ra vào đầu năm, đó là 16%. Thì trong khi đó
thì tăng trưởng huy động đã thấp hơn đáng kể so với tăng trưởng tín dụng. Còn xét về cái con số mà tăng trưởng tín dụng này á, thì chúng ta thấy rằng là cái xu hướng tăng trưởng tín dụng của các ngành nghề thì đều có cái sự cải thiện, hầu hết là đều có cái sự cải thiện. Khi mà ví dụ như là chúng ta nhìn vào biểu đồ, chúng ta thấy rằng là cái tăng trưởng tín dụng cho ngành xây dựng thì cũng có sự cải thiện. Trong đó thì về xây dựng thì có các cái dự án đầu tư cơ sở hạ tầng mà đang được chính phủ đẩy mạnh đầu tư trong thời gian vừa qua. Ngoài ra thì có các cái lĩnh vực về công nghiệp hỗ trợ cũng như là về các cái doanh nghiệp mà ứng dụng công nghệ cao thì cũng có cái tốc độ tăng trưởng tín dụng cao. Còn xét về điều hành lãi suất trong năm vừa qua thì ngân hàng nhà nước vẫn tiếp tục giữ nguyên cái mức lãi suất điều hành vừa qua đó thì sẽ hỗ trợ cho tăng trưởng kinh tế. Thì trong năm 2026 á, thì nhìn vào cái chu kỳ kinh tế hiện tại, chúng ta thấy rằng là với cái mục tiêu tăng trưởng kinh tế đầy tham vọng trong năm 2026 cũng như trong giai đoạn tiếp theo, và ngoài ra chúng ta quan sát thêm về cái mức lạm phát thì chúng ta thấy rằng là lạm phát của Việt Nam vẫn kỳ vọng là nằm trong cái mức kiểm soát. Do vậy á, thầy Hòa cũng như là team phân tích cho rằng là chính sách tiền tệ của Việt Nam trong thời gian tới vẫn sẽ theo cái hướng là tiếp tục hỗ trợ tăng trưởng kinh tế. Tuy nhiên là có cái phần thận trọng hơn, và ngân hàng nhà nước thì vẫn sẽ ưu tiên duy trì cái môi trường lãi suất ổn định để hỗ trợ tăng trưởng kinh tế. Cảm ơn chị Hòa về những chia sẻ rất là chuyên sâu về chính sách tiền tệ trong thời gian tới. Thì Trấn tin rằng quý nhà đầu tư cũng đã có được một chút xíu yên tâm hơn về chính sách tiền tệ của chúng ta sẽ chưa có sự đảo chiều, có ít quả chăng là chúng ta sẽ giảm một xíu về tăng trưởng tín dụng để tránh cái việc là tăng trưởng nóng. Nhưng mà bên cạnh đó thì chúng ta đang nói rất nhiều về 2025 cũng như là đang nói về những chính sách cho 2026. Thì Trấn nghĩ là quý nhà đầu tư cũng như Trấn đang rất là muốn nghe chị Hòa cũng như là đồng đội team phân tích của chị có những cái gợi ý nào về danh mục đầu tư, cũng như là theo chị Hòa và team phân tích thì cái nhóm ngành nào sẽ là nhóm ngành mà hấp dẫn để gửi quý nhà đầu tư trong thời gian tới. Dạ, xin mời chị Hòa. Cảm ơn câu hỏi của Trắng. Thì Hoàng tin rằng là đây cũng là một cái sự quan tâm của nhiều quý nhà đầu tư khác. Thì chúng ta thấy rằng là về cái mặt bằng định giá hiện tại của VN-Index thì sau cái thời gian đóng cửa thì chúng ta sau cái thời gian cuối năm thì hiện tại thì VN-Index đang có mức định giá PE là 17,3 lần, cũng tương đồng so với cái mức trung bình dài hạn là 17 lần. Tuy nhiên thì Hòa cho rằng là định giá của VN-Index sẽ được kỳ vọng là sẽ chiết khấu về cái vùng hấp dẫn hơn, khi mà kỳ vọng cái triển vọng kết quả kinh doanh quý tư 2025 cũng như là triển vọng trong năm 2026 sẽ tiếp tục duy trì đà tăng trưởng. Còn về trong ngắn hạn thì chúng ta thấy rằng là dòng tiền thị trường là kỳ vọng sẽ có sự phân hóa rõ hơn, khi mà báo cáo kết quả kinh doanh quý 4 năm 2025 sẽ bước vào cái thời gian cao điểm công bố, đó là dự kiến từ giữa đến cuối tháng 1. Còn về dài hạn thì nhìn vào cái bức tranh tổng thể vĩ mô thì chúng ta thấy rằng là cái động lực tăng trưởng kinh tế cho năm 2026 sẽ dịch chuyển sang đầu tư công và tiêu dùng. Trong đó thì như Hòa cũng có nhắc ở nhiều số Mass Talk trước thì cái động lực tăng trưởng đầu tư công thì vẫn sẽ được xác định là cái động lực tăng trưởng chính cho kinh tế, với kế hoạch giải ngân đầu tư công là 8.500.000 tỷ đồng trong giai đoạn 2026-2030, và cái mức tăng trưởng là 166% so với giai đoạn 5 năm trước đó từ năm 2021-2025. Và Việt Nam nhờ vào cái dư địa tài khóa dồi dào thì đây là một trong những cái tiền đề để có thể giải ngân đầu tư công mạnh hơn trong giai đoạn sắp tới. Và với cái động lực tiêu dùng thì chúng ta thấy rằng là với những cái chính sách hỗ trợ như là việc giảm thuế gia hạn, việc giảm thuế giá trị gia tăng, cũng như là cái việc thay đổi trong thuế thu nhập cá nhân sửa đổi, thì kỳ vọng sẽ tiếp tục hỗ trợ cho cái động lực tiêu dùng trong thời gian sắp tới. Cũng như là chúng ta thấy rằng là với cái sự kỳ vọng cái sự hồi phục của thị trường bất động sản cũng như là cái thị trường trái phiếu doanh nghiệp thì cũng sẽ là một trong những cái yếu tố để có thể hỗ trợ cho tăng trưởng tiêu dùng. Còn về thị trường tài chính thì Việt Nam đang có những cái nỗ lực cũng như là có những giải pháp nâng hạng thị trường Việt Nam lên thị trường mới nổi của MSCI trong năm 2030, cũng như là làn sóng IPO đã rất là sôi động cũng như là sôi động trong thời gian tiếp theo. Thì đây là một cái nền tảng để giúp cho cái thị trường tài chính chúng ta có thể phát triển mạnh mẽ hơn trong thời gian sắp tới. Do vậy thì nhà đầu tư và chúng ta là cái chúng ta thì nhà đầu tư nên ưu tiên những cái nhóm như là ngân hàng nè, chứng khoán cũng như là vật liệu xây dựng, xây lắp, vì nó được hưởng lợi trực tiếp từ chính sách cũng như là cái dòng vốn trong thời gian sắp tới. Còn về dài hạn
thì Hòa cũng như phòng phân tích khuyến nghị là nhà đầu tư có thể tham khảo cũng như là xem xét thêm ngành bất động sản, công nghệ và bán lẻ, khi mà cả cái chính sách pháp lý cũng như là cái nhu cầu nội địa kỳ vọng là sẽ đồng thời phát huy tác dụng, sẽ giúp hỗ trợ cho những cái ngành này tiềm năng trong thời gian sắp tới. Vâng, cảm ơn chị Hòa về những chia sẻ rất là chi tiết cũng như là những nhóm ngành đã gửi đến quý nhà đầu tư. Thì Trắng tin rằng quý nhà đầu tư cũng đã có được những danh mục ưng ý cho bản thân mình để bắt đầu một giai đoạn đầu tư 2026. Và tiếp theo chương trình sẽ là phần trả lời câu hỏi từ quý nhà đầu tư. Và trước đó thì mời quý vị cùng theo dõi một số sản phẩm chính do công ty cổ phần chứng khoán Miracset Việt Nam cung cấp. Vâng, Trắng vừa nhận được một câu hỏi mà quý nhà đầu tư đã gửi đến chị Hòa là chị ơi, chị có đánh giá như thế nào về hiệu ứng tháng Giêng tại thị trường chứng khoán Việt Nam? Cảm ơn câu hỏi của quý nhà đầu tư cũng như là sự quan tâm của quý nhà đầu tư. Đối với chương trình thì Hòa và phòng phân tích cũng có thống kê cái hiệu suất của VN-Index vào tháng 1 của các năm. Thì trước hết thì chúng ta cần tìm hiểu là hiệu ứng tháng Giêng là gì. Thì chúng ta biết rằng là cái hiệu ứng tháng Giêng là một cái hiện tượng mà thị trường, trong đó là thị trường chứng khoán có xu hướng là tăng mạnh vào các tháng đầu năm, vào các tháng đầu tiên của năm. Và nguyên nhân của cái hiện tượng này là đến từ là thứ nhất là về cái tâm lý cũng như cái nhu cầu cá nhân, khi mà nhà đầu tư thường bán cổ phiếu vào cuối năm để chi tiêu lễ Tết nè, cũng như là họ sẽ mua lại vào tháng 1, và cũng như là cái việc mà cơ cấu lại danh mục vào đầu năm. Còn về các tổ chức cũng như các cái danh mục cũng như là các quỹ đầu tư thì họ có xu hướng là bán cổ phiếu để tối ưu thuế vào cuối năm. Thì tại các cái thị trường phát triển thì nhà đầu tư thường có xu hướng là bán những cái mã lỗ vào cuối năm để giảm thuế thu nhập, cũng như là mua lại và tái cái danh mục đầu tư cho năm sau. Thì đối với thị trường chứng khoán Việt Nam thì hiệu ứng tháng Giêng, thì chúng ta nhìn vào cái thống kê hiệu suất của VN-Index vào tháng 1, chúng ta thấy rằng là từ năm 2001 đến năm 2025 thì Việt Nam có 14 lần là trong tháng 1 là tăng điểm và 11 lần là giảm điểm. Thì đâu đó thì con số xác suất này nó cũng khá là cũng cho thấy là cái thị trường tháng 1 trong tháng 1 thì cũng có cái sự tăng điểm. Trong đó thì cái lợi nhuận trung bình của tháng 1 từ năm 2001 tới 2025 thì cũng đạt mức ấn tượng, đó là mức 4,7%. Đây là mức trung bình cái lợi nhuận của thị trường trong tháng 1. Tuy nhiên thì đây là những cái con số mà chúng ta những con số thống kê mà chúng ta cần tham khảo thôi. Còn về thực tế thì Hòa cho rằng những cái sự kiện mà nhà đầu tư cần quan tâm và lưu ý cho trong cái tháng 1 này, đó là thứ nhất là về cái dữ liệu kinh tế của Việt Nam năm 2025 sẽ được công bố vào ngày mai, cũng như là chúng ta có thể theo dõi về cái kết quả kinh doanh quý tư về kết quả kinh doanh quý tư của 2025, và cái thời gian cao điểm công bố là từ giữa đến cuối tháng 1. Cũng như là trong cái tháng 1 này, một cái sự kiện quan trọng đó là việc các cái cuộc họp chính sách lãi suất của Fed vào ngày 29 tháng 1. Thì những cái sự kiện này để chúng ta có thể có một cái bức tranh đầu tư tổng quan hơn trong tháng 1 vừa qua. Còn về dài hạn thì triển vọng thị trường cũng như là các ngành đầu tư tiềm năng thì Hòa vừa chia sẻ, thì quý nhà đầu tư có thể tham khảo để cơ cấu danh mục của mình trong tháng 1 cũng như là trong năm 2026.
Cảm ơn chị Hòa về những chia sẻ rất là hay, đã đầy đủ cho quý nhà đầu tư trong buổi sáng ngày hôm nay. Thì Trắng xin được phép tóm tắt lại một số nội dung chính của buổi thảo luận sáng nay như sau. Thì đầu tiên là chúng ta đã khép lại một năm 2025 với rất là nhiều biến động, mà những sự kiện trọng yếu trong đó có thể nói là đếm không xuể tay. Nhưng mà trong đó thì một sự kiện cực kỳ quan trọng, đó là liên quan tới nâng hạng thị trường chứng khoán, sẽ là một câu chuyện tiếp tục được kể trong 2026. Và song song với nâng hạng thị trường chứng khoán thì chúng ta đã thành lập một cái trung tâm tài chính quốc tế, thì từ đó có thể hoàn toàn kỳ vọng rằng những nhóm tài chính như là ngân hàng, chứng khoán hay là ngân hàng và chứng khoán sẽ tiếp tục trở thành động lực chính trong giai đoạn tới của thị trường chứng khoán trong 2026. Và song song với đó thì đầu tư công, đầu tư hạ tầng được xem là một động lực tăng trưởng then chốt của GDP trong giai đoạn tăng trưởng 10% từ 2026 đến 2030, và những kế hoạch dự kiến giải ngân lên tới 8,5 triệu tỷ đồng. Đây là một con số rất lớn, đã tăng hơn 150% so với giai đoạn trước đó. Và con số này thì chúng ta có thể kỳ vọng rằng những nhóm như là xây dựng, hạ tầng hay thậm chí là những doanh nghiệp tư nhân tham gia vào cái quá trình đầu tư những dự án trọng điểm sẽ khoác lên mình một chiếc áo mới và có những điểm nhấn riêng biệt trong giai đoạn 2026 đến 2030. Và cuối cùng là một dòng mới được kỳ vọng, đó là sức mua tiêu dùng được hồi phục khi mà chúng ta có hàng loạt những sự kỳ vọng về gia tăng trở lại của những thị trường về chứng khoán, về bất động sản hay là thậm chí là trái phiếu doanh nghiệp. Và bên cạnh đó thì cuối năm thì chúng ta đang có rất là nhiều những chính sách hỗ trợ của chính phủ trong giai đoạn 2026 để mà tiếp tục thúc đẩy sức mua của người dân. Và tiêu biểu nhất là đầu 2026 thì chúng ta sẽ có một cái mức tăng mới về mức giảm trừ gia cảnh để tính thuế thu nhập cá nhân. Và cái mức này sẽ giúp cho làm tăng thu nhập khả dụng cũng như là hỗ trợ người dân trong việc chi tiêu. Và từ đó thì chúng ta thấy rằng 2026 sẽ là một năm đặc biệt mà ở đó chính sách, dòng tiền cũng như là cơ hội tăng trưởng đang hội tụ lại để cho chúng ta tìm những cơ hội đầu tư rất là hay và hấp dẫn. Và Tấn tin rằng thì trong những số gần đây thì chúng ta đã mang đến rất nhiều thông tin và quý nhà đầu tư có thể lựa chọn được danh mục ưng ý cho mình. Và chương trình Mastock Live do công ty cổ phần chứng khoán Middlesex Việt Nam thực hiện xin được phép khép lại. Và nhân số đầu năm thì Trắng và chị Hoa cũng như là ekip chương trình xin được phép gửi đến quý nhà đầu tư lời chúc sức khỏe cũng như là một năm 2026 vừa đầu tư vừa làm việc thành công thuận lợi. Và Trắng và chị Hoa xin chào và hẹn gặp lại.